cơ thì các bạn có thể đến với dòng sản phẩm là Soy Protein. Còn nếu mà các bạn mong muốn là tăng cân tăng cơ thì các bạn có thể là đến với sản phẩm McFit hỗ trợ cho cái người gầy tăng cân tăng cơ nha các bạn.